Xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình là Bé Con đây. Trong cái phiên bản 1.2 này thì chúng ta đã được sở hữu đó là Thủy Thần Furina, nhân vật có thể được coi như là vị thần thứ 5 xuất hiện ở trong cái tựa game Genshin Impact. Không biết là anh em đã sở hữu nhân vật này hay chưa và đánh giá của anh em về nhân vật Furina như thế nào. Cá nhân mình thì sau cái khoảng thời gian ngắn mình trải nghiệm với nhân vật này thì mình thấy là Furina cũng mang lại cho chúng ta rất là nhiều những cái ưu điểm. Thế nhưng mà bên cạnh đấy thì Furina vẫn còn cho mình đó là một số những cái hạn chế. Có lẽ là hy vọng là chúng ta sẽ được cải thiện ở trong cái quá trình tương lai. Thế còn trong cái video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với cái việc là build nhân vật Furina này dành cho những bạn nào mà đang phân vân chưa biết là build nhân vật Furina như thế nào, về việc build chỉ số cũng như là cái việc mà sắp xếp những cái đội hình đi cùng với cô nàng này, thì hy vọng là cái video này sẽ giúp anh em trong quá trình mà anh em build nhân vật Thủy Thần Furina của anh em nhé. Ok, không phải là mất thời gian của anh em nữa, chúng ta sẽ bắt đầu ngay đến cái nội dung chính của video thôi. Trước khi chúng ta đến với những cái phần như vũ khí, đội hình cũng như là build chỉ số thánh vi vật, thì phần đầu tiên thì có lẽ là mình sẽ nói qua về cái thiên phú của nhân vật Furina. Thì trong cái thiên phú của nhân vật Furina thì mình nghĩ là không có quá nhiều thứ để nói. Thế nhưng có một số những cái điểm lưu ý như sau. Đầu tiên là chiêu kỹ năng nguyên tố của nhân vật Furina thì chúng ta sẽ có hai dạng, đó là Osia và Penuma. Với Osia thì Furina sẽ gọi ra 3 con pet, và 3 con pet này nó sẽ hỗ trợ nhân vật của chúng ta gây sát thương, cũng như là mỗi những cái đòn tấn công thì nó sẽ tiêu hao HP của toàn bộ đội hình của chúng ta ở trong cái phần đội hình. Bất kể là các bạn đang sử dụng các nhân vật đó là on field hay là off field thì nó sẽ đều tiêu hao HP. Lượng tiêu hao HP ở đây nó là cố định, nó không có gia tăng theo level, mà khi mà các bạn nâng thiên phú lên nó chỉ gia tăng cái sát thương của con pet gây ra thôi. Thế còn cái sát thương mất đi thì nó là giữ nguyên theo cố định, nó không có sự thay đổi. Đấy là trạng thái đầu tiên là Osia. Trạng thái thứ hai đó là Penuma. Thì trong cái trạng thái này thì Furina sẽ gọi ra một cái nguồn nước, và nguồn nước này nó sẽ có tác dụng đó là hồi máu cho nhân vật đứng ở trên sân. Thì để mà chuyển đổi giữa trạng thái Osia và Penuma thì các bạn đơn giản là thực hiện một đòn trọng kích của nhân vật này. Còn tương tự ngược lại, nếu như các bạn muốn chuyển đổi từ Penuma sang Osia thì các bạn cũng thực hiện một đòn trọng kích để nó chuyển đổi hai dạng với nhau. Đấy chính là cái lưu ý với chiêu kỹ năng nguyên tố. Và một cái nữa đó là cái thời gian tồn tại của trạng thái Osia và thời gian tồn tại của trạng thái Penuma. Tức là cái thời gian tồn tại của những con pet cũng như là thời gian tồn tại của ca sĩ nguồn nước này đây là nó là chung với nhau. Tức là tổng thời gian chúng ta đang có ở đây là 30 giây. Thì ví dụ như trong trường hợp các bạn đang gọi pet được 20 giây rồi, sau đó là các bạn chuyển qua trạng thái đó là ca sĩ nguồn nước để hồi máu, thì lúc này cái ca sĩ nguồn nước ấy thì nó sẽ chỉ có thời gian tồn tại đó là 10 giây mà thôi, tức là tổng nó sẽ là 30 giây. Thì đấy là cái lưu ý của mình về cái chiêu kỹ năng nguyên tố của nhân vật này. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái chiêu kỹ năng nộ của nhân vật Furina. Thì đây là cái chiêu mà cực kỳ quan trọng với nhân vật này. Thì trong cái chiêu kỹ năng nộ chúng ta có một cái điều cần chú ý, đó chính là cái điểm náo nhiệt của nhân vật Furina. Thì cái điểm náo nhiệt này nó chính là cái giúp cho nhân vật Furina có khả năng boost sát thương cho toàn bộ đội hình. Và cái điểm náo nhiệt này các bạn sẽ lấy thông qua việc HP của nhân vật ở trong team tăng lên hoặc giảm xuống. Cứ mỗi 1% HP tăng lên hoặc giảm xuống của các nhân vật ở trong đội hình thì nó sẽ cho nhân vật Furina một điểm náo nhiệt. Và tối đa nhân vật này có thể nhận được đó là 300 điểm náo nhiệt. Cái điểm náo nhiệt khi mà các bạn lấy được cho nhân vật Furina thì nó sẽ có tác dụng đó là gia tăng thêm sát thương gây ra, và đồng thời nó sẽ gia tăng thêm lượng trị liệu nhận được cho tất cả nhân vật trong đội hình gần đó. Các bạn lưu ý ở đây đó là tất cả nhân vật ở trong đội hình, tức là kể cả các nhân vật on field hay là các nhân vật off field, các bạn sẽ đều nhận được cái hiệu quả này, và thậm chí là bản thân nhân vật Furina cũng sẽ nhận được cái hiệu quả này luôn. Đây chính là cái lưu ý với cái điểm náo nhiệt của nhân vật này. Về cái thông số về cái điểm chuyển đổi náo nhiệt thì các bạn có thể theo dõi ở trong cái phần chi tiết kỹ năng thiên phú. Nếu như mình nhớ không nhầm thì ở level 10 thì nó sẽ là 0,25%. Tức là nếu như các bạn đang có cho mình đó là 300 điểm náo nhiệt thì cái giới hạn tăng sát thương của các bạn gây ra ở đây đó là 75%, một con số tương đối là lớn. Về các cái stack mà chúng ta nhận được ở cái điểm náo nhiệt thì các bạn có thể theo dõi ở các cái hiệu ứng ở trên màn hình. Thì theo như mình tìm hiểu thì chúng ta có 3 cái hiệu ứng tương ứng với 3 cái lượng stack mà chúng ta nhận, bao gồm là ít stack này, nhiều stack này, và cuối cùng là stack cao. Và có một cái hiệu ứng cuối cùng đó chính là cái hiệu ứng mà chúng ta được full stack. Thì với 3 cái stack đầu tiên là từ ít, trung bình và nhiều stack thì các bạn có thể theo dõi bằng việc là nhìn những cái số lượng cái fan cổ vũ ở phía dưới phần màn hình ấy, thì các bạn có thể nhìn thấy số lượng là nó từ ít cho đến nhiều. Và cuối cùng khi mà chúng ta full stack ấy thì nó sẽ có một cái hiệu ứng mà nó có một cái sóng ở trên màn hình, các bạn có thể để ý. Thì lúc này đó là cái lúc mà các bạn đang có cái giới hạn stack ở đây, đó là max. Mình không biết là với C1 thì nó có hiển thị như vậy không. Và nếu như bạn nào mà có C1 thì các bạn có thể là chia sẻ xuống ý kiến ở xuống dưới phần bình luận để cho mình biết nhé. Thế nhưng mà đây chính là cái cách mà chúng ta nhận biết được cái stack của điểm náo nhiệt mà chúng ta đang sở hữu. Chúng ta đã sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn vũ khí cho nhân vật Furina. Thì chắc chắn là cái sự lựa chọn đầu tiên mà chúng ta nghĩ đến đó chính là trấn của cô nàng này với đầy đủ các chỉ số mà Furina cần.
bao gồm HP, bao gồm sát thương bạo và bao gồm cả sát thương của kỹ năng nguyên tố nữa. Thì đây là tất cả những cái gì mà nhân vật Furina này cần, bởi vì đây là một nhân vật có cái lượng sát thương của chiêu kỹ năng nguyên tố tương đối là mạnh. Khi mà các bạn nâng lên được tương đối là đầy đủ thì rõ ràng là cái sát thương của chiêu E là một cái sát thương giúp cho nhân vật Furina có khả năng hỗ trợ sát thương cho đội hình cực kỳ tốt. Cho nên là chấn sẽ là sự lựa chọn tốt nhất cho nhân vật này nếu như các bạn đang muốn cải thiện đó là về mặt sát thương. Nhưng mà ngoài chấn ra thì chúng ta có một số những cái sự lựa chọn khác theo như mình thấy cũng rất là ổn, cũng như là nó sẽ thân thiện hơn, bởi vì chúng ta biết được là banner chấn ở thời điểm hiện tại nó đang không thực sự ngon khi mà nó đi cùng với là ngọc bích huy hoàng. Thì những cái sự lựa chọn mà chúng ta có thể cân nhắc cho nhân vật Furina nếu như các bạn không có chấn sẽ bao gồm ở đây đó là cái răng nanh dỉ sét. Cái này thì nếu như các bạn nào mà đã chơi từ cái phiên bản khá là lâu rồi, từ phiên bản 1.2, 1.3 rồi thì mình nghĩ là các bạn sẽ sở hữu được cái cây kiếm này. Thế nhưng mà nếu như trong trường hợp mà các bạn không sở hữu được cái răng nanh dỉ sét thì các bạn có một cái sự lựa chọn nó tốt hơn, nó cũng mang thiên hướng F2P hơn, đó chính là cái cây ống đồng. Cái này thì các bạn đi câu cá ở khu vực Fontaine các bạn sẽ nhận được. Mình thì mình cũng chưa sở hữu cái cây ống đồng này, thế nhưng mà theo như những gì mà anh em bảo mình thì cái này câu khá là nhanh. Nói chung là nó sẽ không bị vất vả giống như việc là anh em câu cây lao xiên cá. Cho nên là nếu như anh em nào mà không có răng nanh dỉ sét thì cái ống đồng cũng sẽ là một sự lựa chọn cực kỳ tốt nếu như các bạn là người chơi F2P. Ngoài ra thì chúng ta có những cái dòng vũ khí 5 sao theo như mình thấy cũng rất là tốt cho nhân vật Furina. Có thể kể đến như là cái anh La Phán Quyết của nhân vật anh Hai Thâm. Thực ra là chỉ số ở trên là tương đối giống nhau, đó là 88% sát thương bạo kích, cũng như việc là nội tại nó cho các bạn thêm đó là 4% tỷ lệ nữa, và thậm chí nó còn gia tăng cho các bạn đó là sát thương của kỹ năng nguyên tố dựa trên chỉ số tinh thông. Thì nếu như các bạn có một chút chỉ số tinh thông cho Furina thì rõ ràng là cái hiệu quả này các bạn vẫn có thể tận dụng được, tương đối là ngon. Ngoài ra thì các bạn có một số những cái dòng vũ khí khác, ví dụ như là bàn nham kết lục với tỷ lệ bạo kích này, các bạn có cho mình đó là ánh sáng đêm sương mù và cũng như là Haran. Thì đây đều là những cái kiếm 5 sao mà theo như mình thấy là sử dụng tốt cho nhân vật Furina. Chỉ có điều là với một số những cái thanh kiếm thì có thể nó không tận dụng được tối đa các chỉ số thôi. Còn ngoài ra thì mình thấy là về cái hiệu quả về việc gia tăng sát thương thì những cái kiếm này hoàn toàn là có. Ngoài ra thì có một cái cây kiếm nữa mình cũng thấy anh em recommend và mình thấy là nó dùng cũng tương đối là tốt, đó chính là cái cây chìa khóa Shiny Suit. Cái vũ khí này thì nó cho các bạn cực kỳ nhiều chỉ số HP, nó cho các bạn tổng đó là 86% chỉ số HP nếu như các bạn ở danh 1 đấy, thì nó cho các bạn cực kỳ nhiều chỉ số HP. Thế nhưng mà có một cái lưu ý khi mà các bạn sử dụng cái cây chìa khóa Shiny Suit này ấy, đó là việc nếu như các bạn sử dụng thì tốt nhất là nên đi cùng với các đội hình mà nó tận dụng thêm chỉ số tinh thông. Bởi vì cái cây kiếm này thì cái dòng nội tại của nó là nó cho đội hình của chúng ta chỉ số tinh thông mà, cho nên là nếu như các bạn muốn sử dụng cái cây Shiny Suit này thì nên là có những cái đội hình mà các bạn đi cùng mà nó tận dụng cái chỉ số tinh thông nguyên tố thì lúc này các bạn hãy nên cầm đó là chìa khóa Shiny Suit. Thế còn ngoài ra thì các bạn mình nghĩ là cầm những cái cây kiếm khác thì nó cũng tương đối là ngon rồi, đặc biệt là chúng ta có những cái cây như răng nanh dỉ sét hay là cây ống đồng là những hàng 4 sao cực kỳ ngon. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng như thiên không kiếm, mình thấy nó cũng được. Thế nhưng mà nếu như lấy cái chỉ số liên quan đến tỷ lệ bạo kích và cái hiệu quả nạp như thế này ấy thì mình nghĩ là các bạn chuyển hướng sang dùng những cái như kiểu là răng nanh dỉ sét hay là ống đồng thì nó sẽ ngon hơn. Tại vì những cái chỉ số như là tỷ lệ và hiệu quả nạp thì những cái vũ khí đấy nó đều cho phép các bạn đạt được những cái chỉ số đấy. Ví dụ như răng nanh các bạn có sát thương kiểu kỹ năng nguyên tố này, các bạn có tỷ lệ của kỹ năng nguyên tố và có hiệu quả nạp. Và tương tự với ống đồng thì nó cho các bạn đó là tỷ lệ bạo kích cũng như là nó cho các bạn thêm cái hiệu quả nạp, hay là những cái như ống đồng thì nó cho các bạn thêm đó là tỷ lệ bạo kích cũng như là cho các bạn thêm cái hiệu quả nạp ấy. Thì những cái chỉ số đấy thì gần như là nó tương thích với lại cái thiên không kiếm rồi, cho nên là mình thấy dùng những cái đấy nó ngon hơn. Mà cái chỉ số tấn công này thì rõ ràng rồi, chúng ta có một con nhân vật mà nó chơi thuần theo chỉ số HP, cho nên là tấn công cơ bản thì chúng ta gần như là bỏ qua. Thế nên là mình không recommend cho anh em cái thiên không kiếm này lắm. Các bạn có thể sử dụng như là răng nanh hay là ống đồng thì nó sẽ tốt hơn nếu như các bạn không có những cái dòng như kiểu là chấn của nhân vật này. Đấy chính là về phần vũ khí của nhân vật Furina, thì đây là những sự lựa chọn mà mình thấy tương đối tốt. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng một cái nữa, đó chính là cái nanh sói. Cái này thì các bạn có thể lấy được ở trong cái cửa hàng Battle Pass. Thế nhưng mà chúng ta biết rồi, ở thời điểm hiện tại thì Battle Pass chúng ta chưa lấy được tinh luyện 5, cũng như là việc những cái dòng vũ khí như là răng nanh dỉ sét hay là ống đồng ấy nó phù hợp với những cái bạn là người chơi F2P hơn, cho nên là mình cũng không recommend anh em lấy cái nanh sói này lắm. Nếu như các bạn có điều kiện thì các bạn cũng cứ lấy để các bạn sử dụng nhé. Tại vì nanh sói nó cũng cho các bạn một cái lượng chỉ số tương đối là ngon với tỷ lệ bạo cũng như là sát thương của kỹ năng nguyên tố nữa. Ok, chúng ta đã xong đến cái phần vũ khí của nhân vật này rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ sang đến cái phần đó là lựa chọn thánh di vật cho nhân vật này. Thì do như mình có nói ở trên đó là nhân vật này đang sử dụng rất là tốt cái chiêu kỹ năng nguyên tố để gây sát thương, cho nên là cái bộ di vật hiện tại đoàn kịch hoàng kim đang là cái bộ có thể được cho như là tốt nhất cho nhân vật này, với khả năng gia tăng sát thương của kỹ năng nguyên tố cực kỳ mạnh đến từ bộ 2 món và bộ 4 món. Cho nên là đây sẽ là cái bộ có thể coi như là rất là thích hợp cho nhân vật Furina nếu như các bạn muốn sử dụng cái nhân vật này
để với cái vai trò đó là sub DPS hỗ trợ sát thương. Ngoài ra thì nếu như các bạn mà chưa có cho mình đó là một bộ 4 đoạt kịch hoàng kim mà nó thực sự quá ngon, thì mình nghĩ là một số những cái bộ thánh di vật mix khác cũng có thể là các bạn sử dụng được trong quá trình mà các bạn farm bộ 4. Những cái bộ mix bao gồm như 2 đoạt kịch hoàng kim, 2 thủy, cũng như là 2 đoạt kịch hoàng kim và 20% HP, thì mình nghĩ là đều là những cái món mà các bạn có thể sử dụng được. Thậm chí là các bạn có thể mix với những cái bộ gia tăng hiệu quả nạp, ví dụ như 2 dấu ấn thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng được. Nếu như trong trường hợp mà Furina các bạn là một nhân vật mà đi theo thiên hướng thuần support, và đặc biệt là support cho các nhân vật mà chơi theo chỉ số đó là tấn công, thì cái bộ thiên nham vững chắc cũng sẽ là những cái bộ mà các bạn có thể cân nhắc trong việc sử dụng. Thế nhưng mà cá nhân mình thì mình thấy là đoạt hoàng kim đang là cái bộ mà cho nhân vật Furina cái hiệu quả ở đây đó là tốt nhất để có thể sử dụng, khi mà nó gia tăng cho rất nhiều chiêu kỹ năng nguyên tố và khiến nó nhân vật Furina này đảm bảo cái khả năng sub DPS cực kỳ mạnh cho nhân vật này. Các cái dòng chính chúng ta lấy cho nhân vật Furina thì theo như mình thấy sẽ bao gồm đồng hồ, các bạn sẽ lấy một cái đồng hồ liên quan đến HP, hoặc là đồng hồ hiệu quả nạp. Ly thì các bạn có thể lấy ly HP, hoặc là các bạn có thể lấy ly sát thương nguyên tố thủy. Nón thì các bạn có thể lấy nón tỷ lệ hoặc là nón sát thương bạo. Với đồng hồ thì HP hay là hiệu quả nạp thì nó sẽ phụ thuộc vào việc là cái chỉ số hiệu quả nạp của các bạn nó đang là bao nhiêu, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến việc các bạn có cầm vũ khí hiệu quả nạp hay không. Về hiệu quả nạp của nhân vật Furina thì mình nghĩ là các bạn nên build đâu đó dao động trong khoảng tầm 150 nếu như các bạn đang đi với một cái đội hình có 2 thủy, hay là các bạn có thể build cao hơn khoảng tầm 180 đến 200 nếu như các bạn đang chỉ sử dụng nhân vật Furina đi một mình thôi. Thậm chí là trong một số trường hợp các bạn có thể build cái hiệu quả nạp nó thừa ra một chút cũng được, tại vì nhân vật Furina các bạn sẽ đánh xoay quanh chiêu kỹ năng nộ để boost sát thương cho đội hình lên rất nhiều, cho nên là cái việc đảm bảo cái rotation của nhân vật Furina ấy nó sẽ có lợi hơn so với việc là các bạn đẩy quá nhiều về mặt sát thương. Cho nên là về phần hiệu quả nạp, nếu như các bạn muốn cân nhắc một cái lượng hiệu quả nạp tương đối ổn định cho nhân vật này thì mình nghĩ là đâu đó vào khoảng tầm 200 nếu như các bạn đi một mình thì nó sẽ hợp lý, cũng như là đi 2 thủy thì các bạn có thể cân nhắc đến trường hợp là build đâu đó vào khoảng tầm 150 đến 170. Còn ngoài ra thì với từng cái đội hình mà anh em sử dụng thì anh em có thể cân nhắc điều chỉnh cái chỉ số hiệu quả nạp sao cho nó hợp lý, thì từ đó anh em sẽ lựa chọn cho mình được một cái đồng hồ HP hoặc đồng hồ hiệu quả nạp sao cho nó phù hợp. Về ly thì theo như mình thấy thì các bạn có thể lựa chọn đó là ly HP hoặc ly thủy. Ly thủy thì có lẽ nó sẽ cho các bạn một cái lượng sát thương đó là tốt hơn. Thế nhưng nếu như các bạn chưa có một cái ly thủy ngon và các bạn đã sở hữu cho mình một cái ly HP mà với cái dòng phụ nó đẹp, thì ly HP cũng sẽ là một sự lựa chọn mà các bạn có thể cân nhắc trong quá trình là mang ra sử dụng. Ví dụ như nick của mình thì mình không có ly thủy ngon thì mình phải dùng tạm đó là cái ly HP mà thôi. Thế còn nếu như các bạn đã có một cái ly thủy ngon thì các bạn cứ nên ưu tiên đó là sử dụng đó là cái ly thủy. Về cái nón của nhân vật này thì các bạn sẽ ưu tiên sử dụng những cái nón tỷ lệ hoặc là sát thương bạo tùy theo cái chỉ số mà các bạn đang có. Về chỉ số chi tiết của nhân vật Furina thì có lẽ là mình sẽ làm ở trong một cái video riêng, còn trong cái video này thì mình sẽ chỉ nói ngắn gọn về phần di vật cho nhân vật Furina như thế này thôi. Chúng ta sẽ sang cái phần tiếp theo đó là về phần đội hình cho nhân vật Furina. Thì về Furina thì cơ bản đây là một nhân vật có khả năng boost sát thương gây ra, cho nên là cái việc mà các bạn kết hợp với một cái nhân vật DPS mà có khả năng gây sát thương thì các bạn có thể lựa chọn bất kỳ một nhân vật DPS nào tùy vào cái nhân vật mà các bạn đang muốn đi cùng với Furina, cũng như là tùy vào cái phản ứng mà các bạn đang muốn sử dụng cùng với cái nhân vật này, nên là các bạn hoàn toàn có thể kết hợp được một cách rất là thoải mái. Thế nhưng mà với cái đội hình của Furina thì có một cái điều là quan trọng, đó là thay vì việc mà các bạn phải quan tâm là các bạn đi cùng với DPS nào ấy, thì các bạn sẽ phải quan tâm đó là trong đội hình của các bạn phải có một cái con có khả năng hồi phục, và nó sẽ là hồi phục đa mục tiêu, tức là có thể nó sẽ phải là hồi phục theo toàn bộ team. Thì các cái slot hồi phục theo team thì các bạn có thể lựa chọn như là Jin, như là Baizu hay là Charlotte, rồi một số nhân vật khác như là Mika. Thì đấy là những cái slot mà các bạn sử dụng. Thì với cái đội hình của nhân vật Furina thì các bạn sẽ ưu tiên nhân vật Furina đi cùng với một nhân vật có khả năng hồi máu cho toàn bộ team. Thế còn 2 slot còn lại thì các bạn sẽ lựa chọn tùy vào cái việc mà các bạn đang muốn đi với nhân vật nào, cũng như là việc là các bạn đang có những cái đội hình nào để có thể kết hợp cùng với nhân vật Furina, cũng như là bạn muốn kiểu đi với những cái phản ứng như thế nào. Thì cái này thì là một slot rất chi là tiện lợi để các bạn có thể cân nhắc để sử dụng. Với các nhân vật mà thuộc cái khu vực Fontaine thì nó sẽ rất dễ để kết hợp với nhân vật Furina, khi mà các nhân vật này có khả năng đó là gia tăng cho các bạn thêm cái lượng HP tăng thêm và mất đi, thì đồng nghĩa việc là các bạn gia tăng được thêm cái điểm náo nhiệt, thì lúc này Furina các bạn nó sẽ có khả năng boost tốt hơn. Các nhân vật chúng ta có thể kết hợp tốt với nhân vật Furina thì có thể kể đến như hiện tại đó chính là Neuvillette cũng như là Wild Lily, thì đây là những nhân vật mà kết hợp rất là tốt. Ngoài ra thì nếu như các bạn đang không muốn sử dụng với các nhân vật ở bên khu vực Fontaine thì các cái nhân vật mà thuộc cái khu vực cũ thì mình nghĩ là cũng có những cái slot mà các bạn có thể cân nhắc để sử dụng. Ví dụ như các bạn có thể sử dụng những cái đội hình liên quan đến Hu Tao hay là đội hình liên quan đến Xiao, thì đây là những cái đội hình mà các bạn có thể tận dụng được với cái nhân vật Furina khi mà các bạn kết hợp được với cái đội hình 2 thủy, ví dụ như là với Hu Tao chẳng hạn, các bạn sẽ kết hợp cùng với đó là Zelan, cùng với đấy là
với một slot hồi phục như là Jhin hoặc là Baidu để các bạn có thể tối ưu cái khả năng hồi phục, gia tăng thêm cái lượng điểm náo nhiệt các bạn có thể nhận được. Thế còn với CL thì bản thân nhân vật này nó có một cái cơ chế đó là tự rút HP rồi, đồng nghĩa với việc là Furina chúng ta sẽ luôn luôn được tích thêm cái điểm náo nhiệt. Và nếu như các bạn kết hợp thêm một số nhân vật hồi máu khác, ví dụ như là Jhin hay là với Bennett, thì cái việc mà chúng ta tích thêm stack cho điểm náo nhiệt thì hoàn toàn là có thể. Thế cho nên là với cái đội hình mà chúng ta không đi cùng với các nhân vật Fontaine, hoặc là chúng ta không có những cái nhân vật có khả năng tự tăng giảm HP, thì mình thấy là hiện tại là với CL hay là Hu Tao thì đều là những sự lựa chọn cực kỳ tốt nếu như các bạn muốn gia tăng thêm phản ứng. Thậm chí là nếu như các bạn muốn đi với một số những cái đội hình liên quan đến Hyper Bloom, ví dụ như Nahida với Kuki, thì mình nghĩ đây cũng là một sự lựa chọn được nếu như chúng ta muốn gia tăng thêm sát thương cho đội hình. Và đơn giản là với Furina ở trong cái đội hình này thì chúng ta sẽ là một cái nhân vật có cái khả năng đó là cấp thêm cái ấn thủy. Ví dụ chúng ta đưa thêm một cái nhân vật thủy khác, ví dụ như Zelan hay là Sinh vào, thì Furina nó sẽ trong cái vai trò đó là gia tăng thêm cái lượng ấn, cũng như là cái việc nó boost thêm một số những cái lượng sát thương cho các nhân vật như là Nahida hay là với Sinh hoặc Zelan gì đó. Thì đấy là với những cái đội hình mà theo như mình thấy là với Furina tương tác rất là tốt. Ngoài ra thì chúng ta có một số những cái đội hình được phát triển thêm từ cái nhân vật Furina khi mà nhân vật này ra mắt. Thì đầu tiên có thể kể đến đó là đội hình kết hợp cùng với đó chính là Kokomi, cùng với đấy là Zelan. Thì đây là cái combo mono thủy mà nó tương đối là mới nếu như chúng ta sử dụng kèm với nhân vật đó chính là Furina. Bởi vì với cái đội hình này thì Kokomi sẽ là nhân vật đóng cái vai trò đứng sân, và đồng thời sẽ là nhân vật có khả năng hồi phục cho toàn bộ đội hình, giúp cho cái điểm náo nhiệt của nhân vật Furina được gia tăng nhanh hơn. Và tất cả những nguồn sát thương bao gồm như Zelan, Kokomi cùng với đấy đó là với Furina thì sẽ đều được gia tăng thêm. Một nhân vật giảm kháng đó chính là Kazuha sẽ được đưa vào trong cái com này để hoàn thiện cái com đó là mono thủy. Thì trong cái form này thì nếu như trong trường hợp anh em có một con Kokomi cầm cho mình đó là cái vầng trăng bất diệt, thì đây sẽ là cái lợi thế nhất và giúp cho cái vũ khí này nó được comeback trở lại cuộc chơi khi mà chúng ta đã vứt xó cái vũ khí này quá là lâu rồi. Đấy chính là cái đội hình mono thủy. Hoặc thậm chí nếu như các bạn muốn sử dụng thì mình nghĩ là cái sự lựa chọn thay thế nhân vật Ayato vào trong slot của Kokomi, cũng như là đổi cái slot của Kazuha này sang cái slot đó là Jhin, thì mình nghĩ cũng là một cái sự lựa chọn tương đối là ổn áp khi mà các bạn vẫn đảm bảo cái lượng hồi phục cũng như là có cho mình đó là một nguồn sát thương thủy. Thì lúc này những cái nhân vật như là Kazuha thì các bạn sẽ được đẩy đi với các cái đội hình khác. Ngoài ra thì mình thấy là có một cái sự lựa chọn như là Noel cũng là một sự lựa chọn tương đối là hợp lý, các bạn có thể sử dụng cùng với nhân vật đó chính là Furina, bởi vì Noel thì có khả năng hồi phục cho toàn bộ đội hình, thì lúc này nó sẽ đảm bảo cái việc là gia tăng thêm cái điểm náo nhiệt. Thế còn sau khi các bạn kết hợp cùng với hai thủy với Zelan cùng với đấy là Furina rồi thì slot còn lại các bạn có thể đưa một slot khác, ví dụ như là Zhongli, hoặc là một slot nhang khác ví dụ như Junjin chẳng hạn, thì nó cũng là một sự lựa chọn theo như mình thấy là tương đối là hợp lý. Phần cuối cùng ở trong cái video ngày hôm nay đó là chúng ta sẽ nói về cái phần cung mệnh của nhân vật này. Thì về cung mệnh của nhân vật Furina thì có lẽ là hiện tại anh em vẫn đang phân vân đến cái chuyện là chúng ta nên đầu tư vào cung mệnh hay là chúng ta nên đầu tư vào trấn của nhân vật Furina trước. Thì câu trả lời của mình đó là các bạn nên đầu tư vào cung mệnh của nhân vật Furina, đặc biệt là những cung mệnh 1 và 2 đều là những cung mệnh mà các bạn đáng để đầu tư. Với cung mệnh 1 thì nó cho phép các bạn đó là gia tăng thêm tổng tối đa đó là 100 điểm giới hạn náo nhiệt. Tức là thay vì bây giờ các bạn có 300 thì khi mà các bạn có C1 thì các bạn sẽ được nâng lên đó chính là 400 điểm náo nhiệt tối đa. Cũng như việc là khi mà các bạn đã thi triển chiêu kỹ năng nộ thì các bạn sẽ nhận được ngay lập tức đó là 150 điểm náo nhiệt. Cái điểm náo nhiệt mà các bạn được nhận ngay ở đây ấy, nó rất là tốt ở chỗ đó là khi mà các bạn kết hợp với những cái đội hình mà có thể nó không có quá nhiều cái lượng HP hồi phục cũng như là cái lượng HP mất đi ấy, thì cái việc mà các bạn đã có sẵn 150 điểm rồi ấy, nó sẽ giúp cho nhân vật Furina có thể kết hợp được với tương đối nhiều các cái đội hình mà có thể các bạn sẽ không sử dụng đến hồi phục. Cho nên là đây là cái cung mệnh thực sự rất là đáng giá cho nhân vật này. Ngoài ra thì các bạn sẽ được gia tăng thêm 100 điểm náo nhiệt tối đa nữa, tức là giới hạn bây giờ các bạn sẽ được tăng lên đó là 400 điểm náo nhiệt thay vì là 300 như trước. Tức là tổng sát thương boost được cho nhân vật Furina nó cũng sẽ được gia tăng lên rất là nhiều. Đấy chính là cái lý do tại sao chúng ta nên đầu tư, đó chính là cung mệnh 1. Thế còn với cung mệnh 2 thì chúng ta sẽ có hai hiệu quả, đó là chúng ta sẽ tăng 250% điểm náo nhiệt mà Furina nhận được khi HP của nhân vật trong đội của nó tăng lên hoặc giảm xuống. Tức là với cái chiêu kỹ năng nộ của nhân vật này thì bình thường là 1% HP mất đi hoặc tăng thêm thì sẽ cho Furina đó là 1 điểm náo nhiệt. Thế nhưng bây giờ thì nếu như các bạn đã có cung mệnh 2 thì 1% HP tăng lên hoặc giảm xuống nó sẽ cho nhân vật Furina các bạn đó là 3,5 điểm náo nhiệt. Đây là một cái book cực kỳ là tốt cho nhân vật Furina, khiến cho cái thời gian các bạn full stack của nhân vật Furina với cái điểm náo nhiệt nó sẽ nhanh hơn rất nhiều. Thời gian các bạn đẩy full stack lên cực kỳ là nhanh. Cũng như là cái hiệu quả thứ hai của nó sẽ cho các bạn gia tăng thêm cái giới hạn HP, thì đồng nghĩa với việc đó là Furina các bạn sẽ được gia tăng thêm nhiều sát thương hơn. Thì rõ ràng là những cung mệnh 1 và 2 nó sẽ đem đến những cái giá trị nó vượt trội và cũng như là nó hiệu quả hơn nhiều so với việc là chúng ta đầu tư vào trấn của nhân vật này.
Thế còn những cái cung mệnh cao hơn của nhân vật Furina thì các bạn có thể đầu tư, nếu như các bạn có thêm những cái điều kiện tài chính nó tốt hơn thì các bạn hoàn toàn có thể đầu tư những cung mệnh cao hơn của nhân vật này. Ok, và trên đây đó là toàn bộ những cái hướng dẫn của mình về nhân vật Furina trong cái số video của ngày hôm nay. Bản thân nhân vật Furina thì có một cái ưu điểm rất là lớn theo như mình thấy, đó là nó sẽ cho phép chúng ta kết hợp được với rất nhiều những cái đội hình và các bạn có thể đi được với rất nhiều những cái nhân vật DPS khác nhau. Tất nhiên là cái việc tối ưu thì nó còn tùy thuộc vào cái việc là các bạn sử dụng với những cái đội hình như thế nào. Nhưng về bản chất thì đây là một cái nhân vật theo như mình thấy là lựa chọn khi mà đi cùng với các DPS thì tương đối là dễ. Cũng như là cái việc mà khi mà các bạn đã sở hữu cho mình nhân vật Furina thì rất là nhiều những cái slot healer anh em đang sở hữu ở trong team, ví dụ như Jhin hay là Baizhu thì sẽ được tận dụng một cách triệt để về khả năng hồi phục. Đồng nghĩa với việc đấy là các cái nhân vật khác, ví dụ như là Kazuha hay là thậm chí một số nhân vật như là Sinh, Zelan hay là với các nhân vật như Bennett các thứ thì chúng ta sẽ được đi với những cái đội hình mà nó ok hơn, cũng như là những cái đội hình khác mà các bạn đang mong muốn sử dụng. Ok, không biết là anh em đánh giá như thế nào về nhân vật Furina thì hãy để lại ý kiến của anh em dưới phần bình luận nhé. Và như thường lệ thì nếu như anh em thấy thích video thì hãy ấn cho mình nút like, và nếu như đây là lần đầu anh em đến với kênh của mình thì đừng quên ấn vào nút đăng ký cũng như ấn vào nút chuông thông báo để theo dõi thêm nhiều video của mình nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn gặp lại anh em trong các số video tiếp theo. Bye bye.